Oli. Xin chào mọi người đã đến với channel Plus One Mai thêm một dặm và mình là Tuấn. Tạm biệt cái nắng và nóng của sa mạc, tạm biệt những kim tự tháp từ Cairo. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau đi đến Aswan, nơi được coi là cái nôi của nền văn minh Ai Cập. Tại đây chúng ta sẽ cùng nhau lên du thuyền để đi theo dòng sông Nin để cùng nhau đắm chìm trong vẻ đẹp cổ kính của đền Philae, nơi nữ thần Isis ngự trị, cùng nhau dạo bước quanh ngôi làng Nubia rực rỡ đầy sắc màu và cùng nhau đến với những công trình hùng vĩ, những di tích lịch sử đầy bí ẩn. Hello mọi người, hiện tại mình đang có mặt tại sân bay Aswan. Thì đây là ngày thứ tư trong chuyến hành trình của mình. Và lúc 8 giờ sáng nay, mình và mọi người trong đoàn đã bắt chuyến bay từ Cairo đi Aswan. Aswan trong tiếng Ai Cập cổ đại nghĩa là thành phố của những cái chợ. Bây giờ thì mình sẽ chờ để lấy hành lý và sau đó thì sẽ lên du thuyền để mà đi dọc sông Nin tham quan các địa điểm ở phía nam của Ai Cập. Aswan trong tiếng Ai Cập cổ là thành phố của những cái chợ. Đây là một thành phố nổi tiếng với những ngôi đền cổ kính và cảnh đẹp thơ mộng bên dòng sông Nin. Thành phố này còn là quê hương của cộng đồng người Nubia với ngôn ngữ, phong tục và nghệ thuật rất riêng biệt, làm cho Aswan trở thành điểm nhấn văn hóa khác biệt so với các thành phố khác ở Ai Cập. Ở các địa điểm tham quan nổi tiếng thì trước khi bạn vào thì sẽ cần qua một cái máy kiểm soát như thế này, giống như khi mình đi máy bay vậy. Mặc dù hơi bất tiện một xíu nhưng việc này sẽ giúp đảm bảo an toàn cho khách du lịch. Vì đền thờ này nằm trên đảo nên chúng ta sẽ di chuyển bằng thuyền sau khi vào cổng. Ở các bến cảng sẽ có các cửa hàng bán đồ lưu niệm như tượng của pharaoh hay kim tự tháp và cả trang phục của người đạo hồi, người Nubia, khăn choàng vân vân. Điểm đến đầu tiên của ngày hôm nay là đền thờ thần Isis nằm trên đảo Philae. Thì đây là nữ thần tượng trưng cho sắc đẹp và tình yêu trong văn hóa Ai Cập cổ đại. Đền Philae có nguồn gốc từ thời kỳ Ptolemaic năm 323 đến năm 30 trước công nguyên và được tiếp tục hoàn thiện dưới thời La Mã. Ngôi đền này đã có tuổi thọ hơn 2.300 năm. Đây không chỉ là trung tâm tôn giáo quan trọng mà còn là nơi diễn ra các nghi lễ lớn để ca tụng thần Isis. Lần đầu tiên được chiêm ngưỡng một đền thờ của người Ai Cập, mình đã thật sự bị choáng ngợp. Mọi người nhìn những bức phù điêu chạm khắc tinh xảo này mà xem, chúng kể lại những câu chuyện thần thoại hấp dẫn về nữ thần Isis, một trong những vị thần quyền năng nhất của Ai Cập cổ đại. Và không chỉ là biểu tượng của tình mẫu tử mà còn là của tình yêu, phép thuật và sự bảo vệ trong thần thoại Ai Cập. Ngôi đền nổi bật với những trụ cột được chạm khắc tinh xảo, mô tả các truyền thuyết về Isis, Osiris và Horus. Bước vào bên trong, mình cảm giác như đang lạc vào một thế giới khác, một thế giới của những vị thần và những câu chuyện cổ tích. Bạn có thể cảm nhận được sự trang nghiêm và linh thiêng của nơi đây. Đây là trung tâm của đền, nơi linh thiêng nhất, nơi nữ thần Isis được thờ phụng. Mình đang tưởng tượng những nghi lễ cổ xưa được diễn ra ở đây, những lời cầu nguyện và những điệu múa dâng lên các vị thần. Thực sự là một trải nghiệm rất xúc động. Nhìn xem, những bức phù điêu trên tường vẫn còn rõ nét, như thể câu chuyện vừa mới xảy ra ngày hôm qua vậy. Khi đảo Aswan được xây dựng, đảo Philae bị đe dọa bởi nguy cơ chìm dưới nước. Vì vậy, trong thập niên 1960, một dự án quốc tế do UNESCO tổ chức đã di chuyển toàn bộ ngôi đền từ đảo Philae nguyên thủy đến đảo Agikia là nơi mình đang đứng. Việc di dời đã cắt toàn bộ công trình ra làm 55.000 mảnh và việc tái dựng ngôi đền giữ nguyên được hầu hết các kiến trúc và giá trị lịch sử của nó. Thực sự, đền Philae không chỉ là một di tích lịch sử mà còn là một câu chuyện về sự hồi sinh, về tình yêu và sự kiên trì, là biểu tượng cho sự bảo tồn và tôn vinh lịch sử nhân loại. Tiếp theo, mình sẽ di chuyển đến bến tàu để check-in du thuyền. Đây là phương tiện di chuyển chính của mình trong 4 ngày tiếp theo. Từ Aswan, tàu sẽ xuôi dòng sông Nin và Luxor. Cùng với đó là những công trình dọc hai bên sông. Vào thời cổ đại, người Ai Cập sinh sống dọc theo hai bờ, do đó các công trình của người Ai Cập cũng tập trung rất nhiều nơi đây. Nhận phòng xong thì mình cũng sẽ tranh thủ để ăn trưa trên tàu. Khi lên tàu thì mọi người sẽ được đi ăn buffet trưa. Sau đó buổi chiều, mình sẽ lên một chiếc thuyền nhỏ để đi đến làng của người Nubia. Người Nubia là một cộng đồng dân tộc bản địa với lịch sử lâu đời và văn hóa độc đáo, có mối liên hệ sâu sắc với vùng đất dọc theo sông Nin ở miền Nam Ai Cập và phía Bắc Sudan. Và hình ảnh trước mặt mọi người đây chính là dòng sông Nin nổi tiếng. Con sông này dài hơn 6.650 km và nó chính là con sông dài nhất trên thế giới. Điều đặc biệt nữa chính là sông Nin lại chảy ngược theo hướng Nam Bắc và đổ ra biển Địa Trung Hải. Âm nhạc Nubia với các nhạc cụ truyền thống như đàn tambura và trống đã trở thành một phần di sản văn hóa đặc trưng.
Nubia còn có truyền thống làm đồ thủ công mỹ nghệ. Đây là các sản phẩm do họ làm ra, được bày bán trên các chiếc thuyền để khách du lịch có thể chiêm ngưỡng và mua ủng hộ. Người Nubia là một cộng đồng dân tộc bản địa với lịch sử lâu đời, văn hóa độc đáo và bản sắc riêng biệt. Behind one leg, camel, two legs. This mango tea for stress. Flower? Tea. What flower? Orange, Orange. chamomilla, mix. Khi đến Aswan, việc tìm hiểu về người Nubia là một trải nghiệm không thể bỏ qua, giúp bạn hiểu sâu sắc hơn về vùng đất này và những con người đáng mến nơi đây. Cuối ngày hôm nay, mình sẽ quay trở lại du thuyền để ăn tối. Thuyền cũng sẽ bắt đầu khởi hành đến một trong những địa điểm cực kỳ nổi tiếng, đó là đền Abu Simbel. Phía sau lưng mình là đền thờ Abu Simbel. Thì đền thờ này được cho thấy được cái sự tiến bộ vượt bậc của kỹ thuật xây dựng của người dân Ai Cập cổ đại. Đây là đền thờ được vua Ramses II xây dựng để phục vụ cho bản thân ông trong thời gian mà ông trị vì trên ngai vàng. Đền Abu Simbel là một quần thể 2 ngôi đền đá khổng lồ nằm ở phía nam Ai Cập, gần biên giới với Sudan, bên bờ hồ Nasser. Đây là một trong những công trình kiến trúc vĩ đại nhất của nền văn minh Ai Cập cổ đại. Đền được dành để thờ các vị thần Amun-Ra, Bitat và cũng như chính bản thân ông, Pharaoh Ramses II, vì ông cũng tự nhận mình ngang hàng với các vị thần. Vị trí của đền gần biên giới với Nubia nhằm phô trương sức mạnh của người Ai Cập và cảnh báo đến các vương quốc láng giềng. Đền còn là biểu tượng chiến thắng của Ramses II trong trận chiến Kadesh, một trong những trận chiến nổi tiếng nhất thời cổ đại. Đền lớn được khắc vào một vách đá sa thạch khổng lồ với mặt tiền cao khoảng 30m và rộng 35m. 4 bức tượng khổng lồ của Ramses II ngồi uy nghi cao khoảng 20m canh giữ lối vào. Các bức tượng này thể hiện Pharaoh trong tư thế oai phong và quyền uy. Bên trong ngôi đền được chia thành nhiều phòng với những bức phù điêu mô tả Pharaoh cùng các vị thần, cảnh chiến thắng và các nghi lễ tôn giáo. Đền Abu Simbel được thiết kế với độ chính xác cao, sao cho ánh sáng mặt trời chiếu thẳng vào điện thờ bên trong đền. Vào 2 ngày đặc biệt trong năm, đó là ngày 22 tháng 2, ngày kỷ niệm sinh nhật của Ramses II, và ngày 22 tháng 10 là ngày ông lên ngôi. Vào những ngày này, ánh sáng mặt trời sẽ chiếu sáng tượng các vị thần bên trong đền, ngoại trừ thần Bitat, vị thần của bóng tối. Nằm kế bên đền thờ của vua Ramses II là đền thờ của Nefertiti. Mặc dù Ramses II có hơn 40 người vợ và hơn 160 người con, nhưng ông chỉ xây dựng một ngôi đền duy nhất dành cho một người vợ của mình, đó là Nefertiti. Thì điều này cho thấy chứng minh được là ông yêu người vợ này rất là nhiều như thế nào. Mặc dù ông có thể trap cả thế giới nhưng mà chỉ yêu mình em. Mặc dù ông có thể trap cả thế giới nhưng mà chỉ yêu mình em. Sau chuyến thăm đền Abu Simbel, mình quay trở lại du thuyền và bắt đầu hành trình tiếp theo đến Kom Ombo. Đây là cái ngọn đồi nhỏ đầy vàng đúng theo nghĩa đen luôn, tức là những cái kho báu của người của thời Ai Cập cổ đại là họ lấy vàng từ đây. Địa điểm đầu tiên mình đến tham quan đó chính là đền thờ thần cá sấu Sobek. Thì đền thờ này là nơi đã được từng được các linh mục đến để cầu nguyện và làm các nghi lễ để bảo vệ người dân khỏi sự nguy hiểm của cá sấu trên sông Nin và cầu nguyện cho mùa màng được tươi tốt. Đây là một ngôi đền độc đáo nằm bên bờ phía đông sông Nin, cách thành phố Aswan khoảng 45 km về phía bắc, được xây dựng vào thế kỷ thứ 2 trước công nguyên. Đây là một trong những công trình nổi bật của người Ai Cập cổ đại. Khu vực này từng là nơi sinh sống của nhiều loài cá sấu sông Nin. Người dân tin rằng Sobek, vị thần đầu cá sấu, bảo vệ họ khỏi nguy hiểm của sông Nin và ban phước lành cho mùa màng. Việc thờ phụng Sobek ở đây mang ý nghĩa cầu mong sự thịnh vượng và sự bảo vệ cho mọi người dân Ai Cập. Gần đền, các nhà khảo cổ đã phát hiện một phòng ướp xác chứa nhiều xác cá sấu được bảo quản tốt, minh chứng cho sự th崇bái thần Sobek. Các xác ướp này hiện được trưng bày tại bảo tàng cá sấu Kom Ombo. Ngày nay, đền Kom Ombo là một điểm du lịch nổi tiếng, thu hút du khách từ khắp nơi trên thế giới nhờ kiến trúc độc đáo và ý nghĩa lịch sử văn hóa sâu sắc. Vào buổi hoàng hôn, ánh sáng vàng ống chiếu rọi xuống đền, tạo nên một khung cảnh huyền ảo. Những hoạt động cuối ngày tại đền Kom Ombo cũng đã kết thúc hành trình của ngày hôm nay. Cảm ơn các bạn đã xem đến đây. Nhớ bấm like và subscribe để theo dõi các video tiếp theo của mình nha. Hẹn gặp lại các bạn trong chuyến đi kế tiếp. Bye bye!